Mời các bạn cùng nghe truyện ngắn Mợ Du, tặng Hoàng Khang. An! An! Tiếng gọi vừa dứt, một bàn tay nắm chặt cánh tay tôi và lôi tôi đi. Tôi mở to mắt, nhìn người đàn bà này. Kìa, Mợ Du! Mợ Du! Mợ mới ở Vinh về à? Tụi trẻ con đương chơi với tôi ngơ ngác nhìn tôi và người đàn bà. Còn tôi, càng nhìn vẻ mặt hốt hoảng của Mợ Du, tôi càng hồi hộp và nóng lòng chờ một câu nói của mợ ta. Đến đầu phố mới dừng lại, ghé miệng vào tai tôi. Thằng em Dũng đâu hả con? Con đi tìm nó cho mợ. Con bảo nhỏ thằng em Dũng chứ. Nếu nó ở trong nhà thì con chở nó ra ngoài đường rồi hãy gọi. Đoạn mợ ta ẩy mạnh tôi. Mau lên con, mợ đứng chờ con và em Dũng ở bên vườn nhà ông Hào đấy. Mợ Du, một người đàn bà mà hiện giờ tôi còn nhớ từng nét mặt, từng tiếng nói. Mợ có một gương mặt trắng mát, gò má hơi cao, mắt có quầng thâm và lúc nào cũng ướt át lờ đờ. Tiếng nói của mợ nhẹ và ấm. Mợ đã là người bạn buôn bán thân nhất của mẹ tôi. Nhưng từ ngày mợ bỏ cậu Du, tôi ít thấy mẹ tôi chuyện trò với mợ. Cho đến ngày nghe đâu mợ vào Vinh cùng với một người thợ may Tây rồi đẻ con với người ấy. Mợ Du bỏ chồng. Mợ Du phải bỏ chồng vì bị mẹ chồng và em chồng bắt được quả tang tình tự với anh thợ may trai trẻ có duyên, làm cho nhà mợ. Tôi đã không hiểu tại sao mợ Du đã có con lớn lại bậy bạ như vậy. Và như những người lớn, tôi đã ghét và khinh mợ mỗi khi nghe nhắc đến mợ với cái tội không thể tha thứ ấy. Nhưng sau một đêm kia, đối với mợ Du, tôi bỗng đổi ra thành lòng thương và mến. Rồi từ đêm ấy trở đi, tôi căm tức vô cùng trước những kẻ bêu xíu mợ, hay ra vẻ ghê tởm thằng con Dũng của mợ. Đêm ấy là một đêm trăng tôi không nhớ về tháng 8 hay tháng 9, chỉ nhớ là một đêm trăng sáng lắm. Mợ Du bỗng hiện ra trước mắt tôi và nắm chắc cánh tay tôi. An, con giúp mợ việc này, rồi mợ cho con xu nhé. Tôi chau mày lại, nhìn người đàn bà đã vắng mặt ở phố tôi và không biết đi đâu đã 6-7 tháng nay. Tôi chịu thôi, mợ nhờ đứa nào thì nhờ. Mợ Du giọng ngọt ngào van lơn. Con chịu khó một chút đi mà. Cháu ngoan. Đây, mợ cho con 2 hào đây. Đồng hào đôi sáng loáng dúi vào tay tôi có ngay một hiệu lực rất mạnh. Tôi không còn thấy khó chịu vì sự nhờ vả của mợ nữa. Và tôi như không còn nghĩ đến cái tai tiếng không ra gì của mợ, khiến mợ trở nên một người chịu đựng sự khinh bỉ và nguyền rủa của cả các gia đình. Tôi vẫn làm ra bộ khó khăn, nhìn mợ bằng cặp mắt dò dự. Mợ Du liền kéo tôi vào một hàng hiên. Mợ nói nhỏ, giọng càng run run. Con vào nhà, rủ thằng em Dũng ra đường chơi với mợ. Con đừng cho ai biết nhé. Và con rủ nó sang gốc ổi vườn ông Hào ở đằng đầu phố ấy. Tuy nhỏ tuổi, nhưng chỉ nghe mợ Du nói ngần ấy câu, tôi nhận thấy ngay tại sao lại có sự gặp mặt vụng trộm giữa hai mẹ con này. Và tôi cảm thấy rõ ràng sự lo lắng và đau khổ của một người đàn bà đã bị đuổi ra khỏi cửa một gia đình, nay lẩn lút trở về để được thăm nom con trong giây phút. Con... Tôi đổi tiếng xưng hô. Con đi gọi thằng Dũng cho mợ. Nhưng nhỡ nó đương đọc sách cho cậu nó nghe, trong khi cậu nó hút thuốc phiện thì sao? Mợ Du chớp chớp mắt, rồi lờ đờ nhìn về phía một cửa hàng đã đóng cửa. Trong bóng tối giữa hàng hiên, cặp mắt của mợ Du bỗng long lanh như 2 viên ngọc. Thì con chịu khó, ngồi trên đó chở nó, rồi thừa cơ bấm nó, rồi bảo nhỏ nó đi ra ngoài.
tôi liền gật đầu chạy vút đi. May quá, tôi vừa tới nhà cửa của cậu Du thì thằng Dũng ở trong nhà đâm bổ ra gọi hàng mía. Nó không để tôi nói thêm với nó một nhời, chạy theo tôi ngay và luôn luôn mắt tôi đưa xem đồng Hào đôi mới. Chúng tôi vừa mới đến cổng vườn nhà ông Hào, mợ Du ở một bụi dâm bụt lao sầm ra, ôm chặt lấy thằng Dũng, vừa nức nở kêu tên Dũng. Dũng, Dũng, Dũng con ơi! Mợ bế xốc Dũng lên, đẩy cánh cổng vào trong cùng vườn. Tôi theo vào. Mợ Du đặt Dũng xuống đất, mợ quỳ thẳng đầu gối, hai tay choàng lấy người Dũng. Vẫn cái giọng nghẹn ngào ấy. Dũng, Dũng, Dũng có nhớ mợ không? Bà có đánh Dũng không? Cậu có bênh Dũng không? Dũng có nhớ mợ không? Có thương mợ không? Dũng không đáp, ngả đầu vào vai mẹ mếu máo. Mợ về nhà với con cơ. Mợ Du hôn rít vào má, vào trán, vào cằm Dũng rồi khóc nức nở. Giời ơi, mợ chết mất, Dũng ơi, Dũng ơi. Ánh trăng vàng vặc đã gội tràn trề xuống hai gương mặt đầm đìa nước mắt áp lên nhau, và hai mái tóc ngắn dài trộn lẫn với nhau. Hương hoa cau và hoa lý sáng và ấm đã xao xuyến lên bởi những tiếng khóc dồn dập vỡ lở ở một góc vườn, rì rì tiếng dế. Tôi dần thấy nghẹn nghẹn ở cổ. Tôi phải bưng lấy mặt và quay đi chỗ khác. Mợ ơi, mợ ơi! Đằng kia Dũng cũng mợ ơi, mợ ơi! Tiếng khóc của Dũng và cả chính tiếng khóc của tôi lại càng xé lòng tôi ra. Chợt mợ Du đứng vùng lên, hất mạnh mái tóc xõa ra đằng sau. Thoáng cái, mắt mợ sáng quắc lên và gương mặt trắng mát của mợ tái hẳn đi. Mợ cắn chặt môi dưới, lắc mạnh đầu luôn mấy cái. Ánh trăng càng chảy cuồn cuộn trong những đợt tóc đen ánh, trở nên hung dài, chấm gót của mợ Dũng. Mắt người mẹ khốn nạn, mắt đứa con đầy đọa và mắt tôi đắm vào nhau không biết trong bao nhiêu phút, yên lặng và tê mê. Một lúc sau, mợ Dũng dắt Dũng ra ngoài vườn. Tôi trực chạy ra hè trước, mợ vội chạy theo kéo tôi lại. Mợ một tay nắm Dũng, một tay xoa đầu tôi, giọng khàn khàn và vẫn nghẹn ngào. An và em Dũng về nhà đi nhá. Mấy hôm nữa mợ lại về. Mợ đã dặn ông Hào rồi đấy. An và Dũng muốn ăn thức gì thì ăn. Nói đoạn, mợ cúi xuống lại hôn rít vào trán, vào má, vào cổ, vào gáy của Dũng. Toàn thân tôi lại rung chuyển trước sự quyến luyến này. Nhìn sự chia lìa đau xót của hai mẹ con Dũng, tôi đã có cảm tưởng chính tôi là Dũng. Và tôi đã có ý muốn ôm ghì lấy Dũng, ôm ghì mãi mãi, ôm ghì lấy, rồi dù bị chết cũng cam tâm. Từ đấy trở đi, mỗi lần mợ Dũng ở Vinh về là tôi đi gọi Dũng. Tôi không còn nhớ rõ là tôi đã gọi Dũng tất cả bao nhiêu lần. Chỉ biết rằng trong một thời gian khá dài, hơn 3 năm, lần nào sự gặp gỡ của hai mẹ con Dũng cũng làm tôi sung sướng, và lần nào sự chia lìa của mẹ con Dũng cũng thấm cả nước mắt tôi và làm cho tôi bùi ngùi trong sự thương tiếc mênh mông như cái bàng bạc của đêm thu đầy trăng. Bẵng đi 17-18 năm, tôi không một lần nào gặp Dũng, và người mẹ của Dũng đã một thời kỳ lừng tai tiếng. Dũng tôi gần quên hẳn, và lại dẫu chúng tôi có gặp mặt nhau, tôi cũng khó nhận ra Dũng sau bao năm đằng đẵng, có thể là một nửa đời người non yếu này. Nhưng tôi đã được gặp mợ Du, thì đó lại là lần cuối cùng của cả một đời tắt mãi mãi, và cuối cùng của những dòng chữ viết về một người. Ấn tượng của cái kỷ niệm này không bát ngát bàng bạc như xưa kia
Nó hằn vào tâm hồn tôi trong cái đêm trăng sáng. Hương hoa cau, hoa lý ngát không khí. Trưa hôm ấy, nắng, ánh nắng vàng rực, các vật ngoài trời đều chói lóa trong những tiếng ràng rào của ánh sáng bị gió thổi cuồn cuộn như sóng. Sau đây, nhất là giờ đây, bất cứ một hình sắc gì của Mợ Du trong cái cảnh buổi chiều ấy đều ngùn ngụt trước mặt tôi qua một thứ lửa tê tái tỏa ra cả ở trong da thịt tôi. Lúc đó vào khoảng 2 giờ, hầu hết những người đi làm đã đến sở mình. Ngoài phố, những ngã ba ngã tư sự ồn ào trào lên chỉ ở từng khu và cảnh tấp nập không lầm bụi. Rối loạn như trưa nãy, nắng trong dần đi, sắc xanh pha lê trên cao bao la thêm. Những cảnh xuân ở thành thị vẫn không rõ rệt tươi tốt bằng ở nhà quê, với những cánh đồng lúa, những đình chùa, những con đường đất nổi lên nhịp nhàng dưới vùng trời thoáng đãng. Và với tiếng cười nói, gọi hỏi của người ta cứ vang vang ở trong gió. Đây vẻ ăn xuân chơi, vui quên chỉ còn sót lại ở mấy phố ta, trong những nhà cửa vôi mới quét lại, hớn hở lên vì nắng. Trong mấy hiệu tạp hóa và trong những đám xúc xắc, xóc đĩa đường, họp lén lút với những đám trẻ con bẩn thỉu mà tôi, thằng bé An xưa kia, hễ có tiền là sống chết cũng sục vào. Tôi đương viết tập cho một đứa cháu thì thấy có tiếng xúc xắc và đứa cháu tôi không nhìn trộm ra ngoài nữa mà chạy hẳn ra. Bà ở chung nhà với tôi đi vào lắc đầu. Thế mà chết rồi. Trước nét mặt nhăn nhó, chỉ có vẻ buồn cười của bà ta, tôi bật lên hỏi. Thưa bà, ai thế? Sao lại thế? Bà ta lại càng tỏ ra bộ ảo não. Cái người mới đến ở nhà bà cụ Ký ở bên kia đấy. Bán quán ở gần rạp hát và đầu ngõ ấy mà. Tôi vẫn không thể nhớ ra là ai. Thấy tôi băn khoăn, bà ta vừa gắt vừa cười. Cái người một hôm cậu bảo tôi gọi lại mua chuối ấy. Tôi gọi 3-4 lượt, nhưng chị ta cứ đi lủi lũi làm cậu tức mình. Đến tối chị ta giao bán, cậu không mua mà cho cái cháu đi mua hàng khác. Tôi lên một tiếng gật đầu. Bà nọ cho thế là đã thỏa cái công việc tò mò của mình và làm trọn cái sự cổ động, lòng thương xót một kẻ xấu số. Rồi lại ngồi xuống, vừa chè củi chan chát, vừa quát tháo chỉ bảo người nhà. Xong, 2 trang viết tập cho đứa cháu, tôi dở sách ra đọc tiếp. 1 dòng, 2 dòng, 5 dòng, 10 dòng, rồi hết một trang, sang trang bên. Những chữ in nhỏ ấy trước còn từ từ đi vào tâm trí tôi, hơi chập chờn lộn xộn với những ngữ nghĩa không đằm thắm ấy. Sau, tôi lại càng trấn tĩnh bao nhiêu, chú hết cảm tưởng vào những hình ảnh, những tình tứ trong chuyện, thì chỉ thấy đầu óc lại càng bừng bừng. Tất cả những cái tôi đọc để nghiền ngẫm chỉ là một sự rối loạn khô khan. Tôi đành phải để sách xuống, mắt lim dim, chân tay duỗi mềm mại, mặc bất cứ cái gì đến trong tâm trí. Những câu nói trên của bà cùng nhà với tôi bỗng trở lại bên tai tôi rành mạch từng tiếng. Theo liền những tiếng thì thầm này, một dáng người co ro, những mảng quần áo vá víu và mẹt quà lèo tèo hiện ra, mờ mờ lành lạnh. Tôi thấy lòng nao nao và sau thì khó chịu vì sự vẩn vơ này. Tôi cau mày, định cầm sách lên đọc nốt để còn làm mấy việc khác. Một người ở nhờ ở vả, chết đột nhiên và cô độc, không ai thân thích ma chay. Một người khốn nạn như thế nhan nhản ra, muốn xem lúc nào chả có. Đằng sau nhà tôi, trong những xóm nhà lá của những đám người tha phương cầu thực kia, thường thường lại nổi lên những tiếng khóc lóc rền rĩ về sự chết chóc. Mà người chết tuy không một thân một mình, nhưng cũng chỉ được đến cỗ ván mỏng, bát cơm, quả trứng, vài thẻ nhang và 4 người khiêng đi vùn vụt như chạy trốn. Họ chuyên sống với cái nghề này và uống rượu. Tôi đã nghĩ như vậy. Tâm trí tôi dần trở nên sáng sủa tỉnh táo,
Đọc hết cuốn sách, tôi ra đi thong thả ngoài sân, khoan khoái lâng lâng. Bọn người chuyện trò vang vang, ra vào nhà có người đàn bà chết đã ngớt. Bà cụ chủ nhà mượn được cái mảnh bèn che chắn ngay lấy chỗ người chết nằm. Trời vẫn nắng to, sau bức mảnh lọc nhẹ đi, làm ánh sáng vàng rực, cái chõng và thi hài chăm chú trông lại rõ hơn. Tôi thấy cả những đợt khói lừ lừ tản ra trên đầu người chết và những đốm lửa nhang rung rung khi gió nổi lên thổi tan tác những mảnh nắng ở ngoài trời và loạn xạ những cát bụi trong cái khoảng mảnh che cho người chết. Không tiếng kèn tỉ tê, không tiếng khóc kể lể rền rĩ, không nồng mùi bồ kép đốt với mùn cưa. Cái tử khí đây kia thăm thẳm, chứa đầy những độc ác như của một nơi mà các người chung quanh không còn ai sống. Bất giác, tôi sang sân nhà bà cụ, thoạt thấy tôi, bà cụ và mấy người đàn bà sang hỏi thăm ra đón. Cậu sang chơi? Đấy, cậu xem có khổ không? Nhà chị ta sắp thúng, định đi chợ mua thêm hàng. Nhưng ra khỏi cửa, lại về nằm lịm đi một lúc. Thế mà đã chết rồi. Tôi chẳng là họ hàng gì, mà phải làm ma đấy. Các bà ấy cứ trách tôi dễ dãi quá. Nhưng thôi, mình cứ ăn ở, cho hết cái tình cái nghĩa. Đối với những kẻ bơ vơ, khốn khó còn thì mặc rời kiêng cho. Thấy tôi chăm chú nghe, bà lại kể lể tiếp, giọng rất trơn tru. Nào người đàn bà nọ nói không có chồng con gì cả, nào đi buôn bán mãi vàng danh cẩm phả, về ốm yếu quá, định về đây lần hồi. Nào bà cụ thương tình cho ở nhờ, hẳn một nửa gian, giường chiếu bát đĩa của cụ tha hồ mà dùng. Nào bao người năn nỉ thuê nhà bà cụ không được vì các con cái của bà cụ đi làm xa. Bà cụ chỉ cần có người sạch sẽ, chịu khó và hiền lành bầu bạn với cụ và các cháu bé của cụ cho vui thôi. Bà cụ sai cháu giải chiếu cạp điều ra trường kỷ và rót nước thân mật mời tôi. Chè hột có gừng, ủ trong bình, tuy còn nóng sôi, nhưng tôi vẫn thấy lởm lợm. Tôi chỉ nhấp qua, rồi sau một lúc yên lặng, đứng dậy đến chỗ người chết nằm. Bà cụ lại bỏ khách đi theo tôi. Khi chúng tôi đứng sát cái chõng, bà cụ trò vào người chết. Chị ta chỉ có mấy cái quần áo mặc theo đi, ấy là lành lặn thôi. Còn mấy cái kia rách mướp mườm mượp, tôi còn để đấy mà cũng chẳng ai muốn lấy cả. Một bà trong ngõ phải mua lại cái chăn của phu xe gắn ngoài hàng cơm để liệm với cái chiếu của tôi. Sáng mai một bà cho cỗ ván nữa là xong. Để chứng thực sự ngay thẳng và lòng ăn ở khác thường của mình, bà cụ kéo ở xó cửa đằng kia ra một cái thúng. Bà cụ lật vỉ buồm lên, chìa ra trước mặt tôi từng cái sống áo cũ rách một. Chợt bà kêu lên, qua gọi đứa cháu gái lớn. Khổ quá mày ơi! Những thứ chuối chăn kẹo bỏng kia mày còn để đây làm gì? Cho người ta không lấy thì vứt đi chứ. Cả tôi cũng phải cau mày lại trước những quả chuối đã đen nhũn, lấm tấm những lỗ ngó ngoáy và những kẹo vừng bỏng bắp ướt át, kiến bâu chi chít, những đồ hàng cuối cùng của người đàn bà. Nếu y bán rẻ đi thì thế nào cũng hết, nhưng đời nào y chịu lỗ vào cái vốn nghèo ngặt sống còn của mình. Chẳng phải y, bất kỳ người đầu đường cuối chợ, buôn thúng bán bưng nào cũng thế hết, trong sự làm ăn bát cơm đổi bằng bát mồ hôi của mình. Và đến phút hấp hối, người đàn bà nọ vẫn không thể tin được mình chết. Ở cái buổi sáng tưng bừng hôm ấy, phố xá tấp nập, đâu đâu cũng ồn ào, đầy những hình ảnh của sự cố gắng mải miết để được sống. Ai mà không biếu lấy sự tin tưởng tốt đẹp. Những người trong xóm đi chợ đã lác đác về. Họ đi từng tốp, trò chuyện díu dít, rủ nhau tối nay tắm rửa sạch sẽ để đi lễ đền, lễ chùa. Xuyên qua bọn họ, những người gánh nước làm nhấp nháp thêm cái lối vào xóm chật hẹp, mấp mô, tách ra hàng 10 ngõ.
Bên trong ở những vườn rau diếp, rau cải, xà lách và những vườn rồng hoa bán trên phố Tây. Những thùng tưới cứ rào rào đưa trên những sắc hồng tím vàng, nhung, trắng tươi mọng. Nắng và gió tỏa ra lênh láng, ánh sáng trong suốt reo lên trên những cây cỏ nảy nở như thổi. Đứng ở trong này, tôi đã thấy lòng run run. Tôi nghĩ đến cái dây vừa thở hắt ra, vừa quằn quại của một con người cách tôi không đầy chục thước, và tôi và cả mọi kẻ chung quanh đều không hay biết. Tâm trí tôi lắng sâu hơn nữa. Tôi nghĩ đến cái kiếp người kia chắc chỉ toàn những sự đày đọa. Cái kiếp làm thân đàn bà không chồng con, không thân thích, đâu có kẻ thân mến và quê hương, gia đình mình. Và tất cả sự no ấm chỉ trông cậy vào sức mình, sự chịu khó của mình. Tôi hồi hộp nhấc cái vuông khăn tay, dòng dọc đỏ phủ mặt người đàn bà lên. Tôi lặng đi, tê tái nhìn cái bộ xương hốc hác, gồ ghề, xám xịt. Thay cho gối, tóc y cuộn thành một mớ dày, vẫn còn đen nhánh. Giá cắt đi là một cái đuôi gà thì phải dài và óng ả lắm. Cậu này, cậu xem cái giấy gì và hình gì thế này? Vâng vâng. Tôi phải quay lại phía bà cụ. Tôi vội vàng đón lấy mấy tờ giấy đã nhàu nát, nhòe nhoẹt và tấm hình nhỏ tí bà cụ đưa cho. Không phải là những miếng giấy vứt đi mà là 4 bức thư. Bức chữ thì viết ngoằn ngoèo, bức thì đã thẳng dòng, bức đã có những dấu chấm gãy gọn với những dấu chấm than, và bức chữ lại nguệch ngoạc nhưng rắn rỏi và lời lẽ gay gắt như trong một bài báo tranh biện. Tất cả đều ký tên Dũng, từ những nét ngây ngô trở nên những sắc nét hơn. Tôi đã suýt kêu lên, nhưng cổ họng nghẹn hẳn. Tôi giơ hẳn tấm hình ra ngoài cửa xem. Tấm ảnh chụp hai mẹ con kia rõ ràng là mợ Du và thằng Dũng. Người mẹ ấy, đôi mắt vẫn sáng, và cái sống mũi dọc dừa, cái cằm thon gọn trong gương mặt vẫn đầy vẻ tươi trẻ, tinh anh. Còn thằng nhỏ thì bế nâng lên trước mặt người mẹ, một tay y bịt lấy rốn nó, mặt hơi cúi xuống với nó. Nhưng mắt vẫn ngước lên như trỏ cái sự vật đằng trước cặp mắt vỡ ngỡ của nó, cho nó cười thêm. Dưới tấm ảnh mà tôi không thể nào lầm lẫn được ấy, lại còn có thêm dòng chữ này: kỷ niệm ngày con Dũng của mợ lên 2, nhưng mới được 8 tháng. Và ở một góc có 2 dòng chữ nhỏ như kim: Dũng ơi, con của mẹ ơi, biết đến bao giờ mẹ mới được gặp lại con. Mợ Du đã chết rồi. Người mẹ khốn nạn kia bị người chồng sau tình phụ. Hay vì y chết, mợ sa sút và cho mình đã phạm một trọng tội, mợ đành sống lén lút để khỏi dây dính đến Dũng. Hay mợ đã tìm đến Dũng nhưng không được nhìn nhận. Hay Dũng cũng chết rồi. Hay những giấy mà hình ảnh kia chỉ là của người đàn bà chết bắt được. Tôi đã nhiều lúc tự hỏi, nhưng chỉ thấy thêm rằng chắc chắn mợ Du đã chết, và những cảm tưởng về mợ chỉ càng thấm thía, tê tái trong tâm hồn của tôi. Thằng bé An xưa kia không còn những dòng nước mắt tràn trề để khóc nữa. 1939-1943 đã đăng một phần trên tiểu thuyết thứ 7, số 277, ra ngày 23 tháng 9 năm 1939 trong truyện Những đêm trắng.